Hơn một thế kỷ qua, bóng đá đã trở thành một nét văn hóa chính tại hai thành phố Glasgow và Liverpool. Nó có ảnh hưởng rất lớn đến các hoạt động tinh thần của người dân địa phương. Nó có thể là thứ xác định lòng trung thành và thậm chí các gia đình còn bị chia rẽ vì nó. Những thành phố này là nơi niềm đam mê luôn cháy bỏng và các cổ động viên tôn sùng những người hùng. Ông ấy có thể làm mọi thứ, ông ấy có thể làm mọi thứ, Kenny. Nếu bạn chọn ra đội hình 11 cầu thủ xuất sắc nhất thế giới, chắc chắn Kenny Dalglish sẽ có mặt trong đó. Đơn giản là một thiên tài. Vị vua, Kenny Dalglish, cầu thủ xuất sắc nhất từng khoác áo màu đỏ. Kenneth Matheson Dalglish là một trong những người hùng, một cầu thủ bóng đá được rất nhiều người biết đến với biệt danh vị vua. Tháng 7 năm 2009, câu lạc bộ Liverpool chào đón sự trở lại của một huyền thoại. Kenny Dalglish đã được huấn luyện viên Rafa Benitez mời trở lại đội bóng ông đã phục vụ 14 năm với vai trò trông nom học viện trẻ và trở thành đại sứ của câu lạc bộ. Tôi rất vui được trở lại. Rafa muốn tôi thực hiện những thay đổi. Ông ấy muốn tôi trở lại và giúp đỡ học viện với mục tiêu chính là tái thiết học viện. Ngoài ra, ông ấy cũng nghĩ tôi có thể giúp câu lạc bộ một số khía cạnh khác. Sự trở lại của ông cũng đã mang đến sự đảm bảo cái tên Kenny Dalglish sẽ mãi mãi gắn bó với Liverpool. Thực tế vẫn như vậy và mãi mãi như vậy. Sinh ra tại Glasgow năm 1951, Kenny Dalglish lớn lên tại khu vực lân cận xưởng đóng tàu ở Govan. Cũng giống như hàng ngàn đứa trẻ trên khắp đất nước, bóng đá nhanh chóng trở thành ưu tiên hàng đầu. Đó là thứ tôi luôn muốn làm. Tôi thích đến thưởng thức các trận đấu. Tôi thích chơi bóng đá. Tôi thích chơi bóng ở phía sau vườn nhà với cha tôi. Tôi không thể nói rằng nó có ảnh hưởng lớn đến việc học hành của tôi, nhưng tôi không nghĩ rằng điểm số của tôi có thể mang đến một công việc tốt. Vì thế, nó càng thôi thúc tôi trở thành một cầu thủ bóng đá chuyên nghiệp. Và phải nói tôi đã gặp may khi gặp được đúng người vào đúng thời điểm. Một trong số đó là Sean Fallon, trợ lý cho huấn luyện viên vĩ đại Jock Stein khi Glasgow Celtic trở thành đội bóng đầu tiên của Liên hiệp Anh vô địch cúp C1 năm 1967. Khả năng và kỹ thuật phi thường, những cú chạm bóng tuyệt vời, khả năng đọc tình huống 100%. Khi bạn xem cậu bé này chơi bóng, bạn chỉ có thể ký hợp đồng với cậu ấy ngay tức thì. Dalglish là vị khách thường xuyên của sân Ibrox, sân nhà của Rangers, kình địch của Celtic. Nhưng khi danh tiếng nổi lên, cầu thủ trẻ người Scotland đã chờ đợi một cuộc điện thoại không bao giờ đến. Rất nhiều lời đồn đại. Người săn tìm tài năng của Rangers nói tôi sắp ký hợp đồng với Rangers. Mọi người đều nghĩ tôi sắp ký hợp đồng với Rangers, trừ cha tôi và tôi, vì chúng tôi chưa bao giờ nhận được đề nghị cả. Nhưng khi Celtic tiếp cận, cha tôi, một cổ động viên trung thành của Rangers, đã nói, nếu con muốn có nền tảng giáo dục bóng đá tốt, thì đó là nơi tốt nhất để tới. Đội trưởng của Celtic, Billy McNeil, một huyền thoại của câu lạc bộ vừa nâng chiếc cúp C1 năm đó. Tôi còn nhớ trong một dịp chuẩn bị cho mùa giải mới, bỗng nhiên cậu bé đó đến cùng với một nhóm cầu thủ trẻ, tất cả đều tài năng. Nhưng cậu bé này đứng tách ra với tất cả và chúng tôi đều chú ý tới cậu ấy. Celtic đã phát hiện ra một viên kim cương nữa, dẫu vẫn còn một khiếm khuyết. Tên ngạc thô này cần một thử thách khắc nghiệt hơn, nhưng vào thời điểm đó, Celtic Park không đáp ứng được. Cậu ấy đã xuống nước Anh và tiếp cận với 2 hoặc 3 đội bóng. Cậu ấy đã ở Liverpool 1 tháng, sau đó trở về nhà. Chúng tôi giữ cậu ấy và sau đó cho câu lạc bộ Camberno Junior mượn, nơi cậu ấy chơi bóng với những cầu thủ lớn tuổi. Đó là một trải nghiệm thú vị và nó giúp tôi cứng cáp hơn, không có tù nhân nào ở đây cả. Với một giải đó, Big Jock dẫn Celtic đến Camberno thi đấu. Họ rất tôn trọng và đánh giá cao những việc làm của Jock khi cho họ mượn Kenny. Sự cảm kích đó mang tính tương hỗ. 37 bàn thắng đã đưa Dalglish trở lại Celtic, nơi ông nhanh chóng tiếp tục học hỏi được nhiều thứ. Ông không cô đơn. Chúng tôi sở hữu một nhóm cầu thủ trẻ tài năng. Kenny đã trở thành một ngôi sao thực sự. Nhưng với những Danny McGrain, David Hay, George Connolly, Lou Macari, Paul Wilson, họ là một nhóm những siêu cầu thủ, một nhóm cầu thủ trẻ tài năng mà tôi chưa từng thấy. Họ giành chiến thắng ở mọi giải đấu tham dự. Một thành tích có 1-0-2. Việc họ được đôn lên đội hình 1 chỉ còn là vấn đề thời gian.
Bạn luôn có cảm giác mình giành được mọi thứ khi nhìn lại, đúng không? Nhưng nó không hoàn toàn như vậy. Chúng tôi đã giành được một vài thứ, nhưng chúng tôi cũng đã để thua không ít. Và tôi không nghĩ việc thất bại là có hại. Ngược lại, nó dạy bạn cách biết khát khao hơn và biết giá trị của chiến thắng hơn. Sát cánh bên cạnh Dalglish là Danny McRae. Bộ óc của ông ấy luôn tiếp thu rất nhiều thứ. Tôi có thể tiếp thu được một hoặc hai thứ gì đó xung quanh, nhưng Kenny dường như có thể tiếp thu một lúc được 5, 6 hoặc 8, 9 thứ. Nếu bộ óc của ông ấy mà được sử dụng trong khoa học thì sẽ là một điều rất đáng xem. Tôi nghĩ lần đầu tiên tôi được chơi trong đội 1 là trận lượt về tại Cúp Liên đoàn. Tôi nghĩ đó là trận Hamilton ở Celtic Park. Và chúng tôi đã đánh bại họ 10-0 ở lượt đi. Chúng tôi tiếp tục dẫn 4-0 ở lượt về và tôi được tung vào sân trong hiệp 2. Chúng tôi đã dẫn với tổng tỷ số 14-0 và huấn luyện viên có cơ hội để mạo hiểm với những thử nghiệm mới. Dalglish lọt vào đội hình 1 khi Celtic đang trên đường chinh phục chức vô địch quốc gia thứ 9 liên tiếp, và thái độ của ông đã cho thấy sự từng trải mà ông đã tích lũy trong những năm tháng trước đó. Ông ấy biết cách làm gì để trở thành một cầu thủ chuyên nghiệp hàng đầu. Khi bạn bắt đầu sự nghiệp bóng đá chuyên nghiệp thì bạn cần phải có điều đó. Sự khởi đầu về cơ bản chỉ là sự khởi đầu, không phải là sự kết thúc. Khi bạn đã ở đó thì sự tận tụy bắt đầu. Một số người thất bại vì họ không đạt đến ngưỡng đó, họ đã dừng lại. Đó là thời kỳ hoàng kim của câu lạc bộ và Dalglish đã sớm trở thành trái tim của đội bóng. Kenny có khả năng tạo khoảng trống tuyệt vời để bạn đưa bóng đến khoảng trống đó, và ông ấy làm việc đó rất dễ dàng. Điều rất quan trọng mà ông ấy có là tốc độ tư duy, và điều đó sẽ vượt qua cả tốc độ di chuyển. Ông ấy có tài ghi bàn và kiến tạo cơ hội. Chúng tôi chỉ cần tận dụng điều đó, vì đơn giản Kenny đã làm tất cả rồi. Ông ấy có chút thiên tài, điều giúp ông khác biệt so với thậm chí cả những cầu thủ xuất sắc nhất. Năm 1917, Dalglish đã đưa Celtic giành cú đúp vô địch quốc gia và cúp liên đoàn, nhưng ông lại quyết định tìm thử thách mới. Đó không phải là quyết định dễ dàng, và tôi cho rằng ai đó sẽ cho tôi thật ích kỷ. Cuộc sống không phải là vở kịch. Bạn phải làm những gì mà bạn phải làm. Và nếu bạn là người có tham vọng, bạn phải ra đi và thử làm một cái gì đó mới mẻ. Big Jock đã làm mọi thứ để giữ ông ấy lại, nhưng Kenny tỏ ra rất cương quyết. Và khi ông ấy nghĩ rằng cần phải làm gì đó tốt hơn cho bản thân và sự nghiệp, thì không ai có thể ngăn cản được. Ông ấy là cầu thủ rất thích hợp với chúng tôi, với Celtic. Cùng chung số phận, người hùng đương thời của Liverpool cũng muốn dang rộng đôi cánh của mình. Kevin Keegan có thể là đôi giày quá rộng để ai đó đi vừa. Các fan Liverpool hiểu rõ điều này. Không cần phải lo lắng, ông ấy sẽ là cầu thủ bằng cả hai Keegan cộng lại. Ông ấy là một thứ tài sản đặc biệt. Chúng tôi tự hỏi không biết Bob Paisley sẽ thay thế Keegan thế nào. Thực tế, ông ấy đã thay bằng một mẫu cầu thủ hoàn toàn khác. Tôi không cho rằng mình là một sự thay thế trực tiếp cho Kevin, và tôi sẽ không bao giờ như thế. Bạn phải là chính mình, và dù có đổ ngã hay trụ vững, bạn vẫn phải là chính mình. Không có ý nghĩa gì nếu bạn cố gắng trở thành ai đó. Đã giành được mọi thứ cùng Celtic, Dalglish rất khát khao khẳng định mình trên đấu trường châu Âu. Liverpool mới vô địch châu Âu lần đầu tiên, và vào tháng 8 năm 1977, cuối cùng họ đã tìm được đúng người mình cần. Kenny Dalglish ký hợp đồng trị giá 440.000 bảng, một kỷ lục chuyển nhượng của bóng đá Anh lúc đó. Nếu được phép chọn đội bóng nào đó, chắc chắn tôi luôn chọn Liverpool, và tôi cảm thấy rất may mắn khi được họ tiếp cận và đặt vấn đề. Tôi sẽ lựa chọn cậu ấy ngay cả khi Kevin vẫn ở lại. Đó là món quà thực sự khi chúng tôi đã có cậu ấy. Và hãy xem sau đó chúng tôi đã gặt hái được những gì từ sự có mặt của cậu ấy. Anfield và Dalglish là một sự kết hợp hoàn hảo. Thành công của Liverpool đã làm thỏa mãn tham vọng của ông, và ông tự thấy mình ở trong một tập thể với những người cùng chí hướng. Ngày đầu tiên đến sân tập, toàn đội đều khát khao thành công trong năm đó. Có lẽ cũng giống như năm trước đó, họ cũng đã giành chức vô địch quốc gia và thua trận chung kết quốc gia trước MU. Vì thế tôi nghĩ đây là nhiệm vụ của tôi nếu họ vẫn còn khát khao chiến thắng. Mặc chiếc áo số 7 huyền thoại của Kevin Keegan, ông có trận ra mắt trong trận tranh Charity Shield. 9 tháng sau, ông trở lại Wembley. Một phần giấc mơ của tôi là danh hiệu châu Âu. Trước Brugge, Liverpool quyết tâm bảo vệ chức vô địch cúp C1. Sự đóng góp của Dalglish mang tính quyết định. Graham đưa bóng đến khoảng trống, thủ môn đội bạn băng ra làm hẹp góc sút. Tôi được anh ta đổ người,
rồi lốp bóng qua người. Và ngay cả khi nó không đi trúng đích, thì David Feklau cũng đã đệm bóng vào lưới. Dù ai khi bàn đi nữa, thì điều quan trọng là chúng tôi đã đặt tay vào chiếc cúp vô địch. Đó là điều quan trọng nhất đối với tôi. Một điều mà tôi luôn muốn làm nữa, đó là đi diễu quanh thành phố với chiếc cúp vô địch. Bạn không bao giờ có thể làm được điều đó ở Glasgow, dù bạn có giành bao nhiêu danh hiệu đi chăng nữa. Đó là điều mà tôi vẫn cảm thấy thiếu, và giành chiếc vô địch cúp C1 ngay trong năm đầu tiên thực sự vượt xa sự mong đợi của tôi. Chinh phục tất cả, nhưng luôn khiêm tốn, đó là phong cách của Liverpool. Không một ai nghĩ rằng mình giỏi hơn hoặc có đặc ân hơn so với bất kỳ người nào khác. Điều tuyệt vời nhất đó là một tập thể thực sự. Năm 1981, đội bóng này tiến vào trận chung kết cúp C1 thứ 3 và vô địch một lần nữa. Lần này là tại Paris trước Real Madrid. Tôi còn nhớ bàn thắng của Alan Kennedy, nhưng tôi không nhớ nhiều lắm vì những gì diễn ra sau đó. Đó là điều tuyệt vời về trận đấu đó khi bạn nhớ về màn ăn mừng. Nhưng điều đáng buồn là bạn không thể nhớ toàn bộ trận đấu đó. Bob Paisley nói tại Rome vào năm 1977 rằng ông ấy không bao giờ uống rượu, nhưng ông ấy muốn được say trong bầu không khí đó và tận hưởng khoảnh khắc đó để mãi mãi nhớ đến nó. Tôi đã không bao giờ nghe lời khuyên của Bob. Dalglish đang ở đỉnh cao phong độ và Scotland cần ông. Năm 1982 là năm World Cup. Bạn đã thực hiện hóa giấc mơ của mình khi được chơi cho đội tuyển quốc gia. Ông có trận ra mắt đội tuyển quốc gia năm 1971, ghi bàn đầu tiên năm sau đó. Scotland đã lọt vào vòng chung kết World Cup 1974 ở Đức, nhưng không vượt qua được vòng bảng. Điều này không được cải thiện nhiều trong những năm sau đó và khiến ngôi sao này ít có cơ hội tỏa sáng. Gordon McQueen là một đồng đội của Kenny. Có khi tôi không nghĩ ông ấy có được sự công nhận trên toàn thế giới mà ông ấy xứng đáng được hưởng. Có lẽ là do ông ấy chơi cho đội tuyển Scotland, đội bóng không nổi tiếng. Một lý do nữa là hồi đó giải vô địch Anh không nổi tiếng như bây giờ, nên ông ấy cũng không phải là tên tuổi nổi tiếng trên thế giới. Scotland tiếp tục lọt vào vòng chung kết 1978. Tại giải đấu này, Dalglish như một bàn thắng nổi tiếng mang về chiến thắng trước Hà Lan. Nhưng Scotland lại một lần nữa không vượt qua được vòng bảng. Và 4 năm sau, Brazil lại ngăn bước tiến của họ. Chúng tôi đã thi đấu tuyệt vời để vượt qua vòng loại, nhưng sau đó lại là cảm giác rất mong manh. Tôi cho rằng đó đơn giản là thói quen của bóng đá Scotland. Sự nghiệp quốc tế của Dalglish vẫn còn dài và ông đang theo đuổi một kỷ lục. 2 tuyệt phẩm và lưới bì đã giúp ông cân bằng kỷ lục ghi bàn cho đội tuyển của Dennis Law. Chia sẻ kỷ lục với Dennis Law là một điều tuyệt vời đối với tôi, vì ông ấy là thần tượng của tôi lúc bé. Chia sẻ bất cứ điều gì với Dennis, cho dù đó là một tách trà, cũng rất tuyệt vời. Ông ấy có thể thi đấu mà không ghi bàn, nhưng vẫn là cầu thủ xuất sắc nhất trên sân. Dalglish cũng là cầu thủ khoác áo đội tuyển quốc gia Scotland nhiều nhất. Khoác áo đội tuyển 102 lần, vượt xa những giấc mơ xa vời nhất của tôi. Với tôi, lần cuối cùng vẫn có ý nghĩa như lần đầu tiên. Tại Liverpool, những bàn thắng vẫn đến liên tiếp, đi kèm là những lời tán dương không ngớt. Năm 1979, tiền đạo người Scotland giành danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất năm lần đầu tiên. Sự nghiệp của ông tỏa sáng dưới triều đại của Bob Paisley, nhưng với Dalglish và người thầy của mình, trở ngại lớn nhất là rào cản ngôn ngữ. Tôi không hiểu ông ấy và ông ấy nói cũng gặp vấn đề đối với tôi. Ông ấy hơi khó hiểu, đặc biệt là trong các buổi họp đúng không? Gì cơ à? Tiền đạo người Scotland có lý do hợp lý để nở nụ cười. Đầu thập niên 80 chứng kiến sự ra đời của một trong những cặp tiền đạo đáng sợ nhất trong bóng đá. Bất chấp, một người đã có những khởi đầu không may mắn. Tôi không thích Kenny trong lần gặp đầu tiên, vì ông ấy cầm một chú chuột Mickey. Như một đứa trẻ, bạn nghĩ không biết ông ấy có ý gì hay không, nhưng thực sự là ông ấy đang cố gắng đưa bạn làm quen với phong cách của Liverpool, nơi bạn có thể cười và đùa. Khi bạn hiểu ông ấy hơn, bạn sẽ biết rằng ông ấy không hề có ý gì xấu cả. Bên ngoài sân, Dalglish luôn cho Rush những lời khuyên. Tôi vẫn luôn nhớ một ngày nọ, Kenny nói, cậu hãy chạy đến chỗ đó. Tôi không làm theo, và ông ấy tỏ ra không hài lòng với tôi, nhưng tôi nghĩ lần tới tôi sẽ làm theo ông ấy nói. Tôi chạy đến chỗ trống, bóng đến chỗ tôi và tôi ghi bàn. Không có nhiều người có thể đưa bóng đến vị trí đó, nhưng Kenny có thể làm được, thậm chí ông ấy không cần quan sát.
Rossi có lẽ đã đánh giá thấp vai trò của mình trong thành công của Liverpool. Ông ấy có thể ghi bàn rất giỏi theo nhiều cách. Tôi không nghĩ bạn cần một huấn luyện viên nào đó để chỉ cho bạn cần phải chơi thế nào khi đối mặt với ông ấy. Manchester United đã không giành được những gì trong thời kỳ tôi chơi cho họ. Đơn giản vì Liverpool quá mạnh với những cầu thủ họ có, đặc biệt là Rush và Kenny Dalglish. Cậu ấy là một cầu thủ lớn, luôn tham gia vào mọi tình huống. Cậu ấy luôn muốn xuất hiện ở nơi có bàn thắng. Cậu ấy muốn làm mọi thứ. Có rất nhiều bàn thắng tôi đã xem. Ông ấy thực hiện bằng cả hai chân và lái nó vào góc cao với lực rất mạnh. Ông ấy đã cảm rất ăn ý với Rush. Họ là cặp tiền đạo phi thường. Rất nhiều lần ông ấy có thể ghi bàn nhưng lại vẩy bóng sang cho tôi ghi bàn. Kenny luôn đặt đội bóng lên trên bất kỳ cá nhân nào. Là cầu thủ xuất sắc nhất Liên hiệp Anh, nên hiển nhiên Dalglish trở thành cầu thủ xuất sắc nhất năm lần thứ hai liên tiếp vào năm 1983. Mặc dù vậy, ông lại một lần nữa bỏ lỡ giải thưởng châu lục khi nó được trao cho Michel Platini. 12 tháng sau đó, Liverpool lọt vào trận chung kết cúp C1 lần thứ tư. Đó là thành tích đáng tự hào khi chúng tôi chơi trên sân nhà của Roma. Ở bất kỳ vòng đấu nào trước đó, nếu bạn ghi được một bàn thắng trên sân khách, nó có ý nghĩa gấp đôi. Tại sao chúng tôi lại không thể giành cúp sau 90 phút? Trận đấu phải giải quyết bằng loạt luân lưu. Brooks đã có động tác ăn mừng, lắc lư nổi tiếng và chúng tôi biết rằng nếu chúng tôi ghi bàn, chúng tôi sẽ giành cúp. Và chúng tôi nhận ra đó là Alan Kennedy. Chúng tôi nghĩ không. Nhưng công bằng mà nói, trong các buổi tập, cậu ấy thực hiện các cú sút penalty vào đúng một vị trí giống nhau. Và chúng tôi đã thắng. Chúng tôi ùa chạy ra ăn mừng. Thêm một chiếc cúp C1 nữa, thêm một tour vòng quanh thành phố nữa. Thậm chí một năm sau đó, họ lại có cơ hội lặp lại màn trình diễn này. Nhưng bi kịch đã đến và nó để lại những ký ức đau buồn. Là một khán giả, Dalglish vẫn còn nhớ thảm họa Ibrox năm 1971, khiến 66 người thiệt mạng trong một vụ dẫm đạp đẫm máu ở cửa ra vào. Tháng 5 năm 1985, ông chuẩn bị chơi trận chung kết cúp C1 thứ tư trước Juventus tại sân vận động Heisen ở Bruxelles. Trước giờ khai cuộc, các cổ động viên đối địch xô sát với nhau, khiến một bức tường đổ sập cướp đi mạng sống của 39 người. Trận đấu vẫn được tiến hành. Câu lạc bộ của chúng tôi thông báo rằng họ không nghĩ công tác tổ chức bên ngoài liên quan đến việc kiểm soát vé được thực hiện tốt. Hậu quả thật tồi tệ. Và bóng đá trở nên hoàn toàn không thích hợp nữa. Liverpool đã mất chức vô địch tối hôm đó, nhưng kết quả có vẻ không quan trọng. Huấn luyện viên Joe Fagan ngay lập tức từ chức và ở tuổi 34, Kenny Dalglish trở thành huấn luyện viên kiêm cầu thủ mới của câu lạc bộ Liverpool. Được đề nghị làm huấn luyện viên trưởng là một phần thưởng quá lớn đối với tôi. Nếu họ có niềm tin như vậy với tôi thì không có lý do gì tôi không nỗ lực hết mình vì niềm tin đó. Ông ấy nhận nhiệm vụ đó giống như một chú vịt được xuống nước vậy. Từ bóng tối của thảm họa Heisen, Liverpool đã hiện ra với tia sáng hào quang. Chính Dalglish đã ghi bàn thắng quyết định mang về danh hiệu vô địch quốc gia cho câu lạc bộ năm 1986. Có một bức ảnh lớn chụp ông ấy trong phòng thay đồ. Sau đó, ông ấy cởi bộ trang phục thi đấu và giày ra. Kenny luôn rất cảnh giác, ông ấy rất cẩn thận trong phát ngôn. Nhưng tôi nghĩ bức ảnh đó đã nói lên rằng Kenny hoàn toàn thư giãn. Ông ấy nói, tôi đã hoàn thành công việc, chúng ta giành được chức vô địch quốc gia và giờ tôi xứng đáng được uống mừng. Cú đúp danh hiệu giờ nằm trong tầm tay, dường như toàn bộ dân số của Liverpool đã đổ hết về sân Wembley. Kình địch cùng thành phố Everton là đối thủ trong trận chung kết FA Cup nội bộ của vùng Merseyside đầu tiên. Mọi lợi thế đều thuộc về họ. Tôi nhớ nhất là trên xe buýt đến sân Wembley, tôi nhìn thấy một ông bố đứng với hai đứa con. Chúng khoảng 6-7 tuổi. Một đứa mặc áo màu xanh trắng, đứa kia mặc áo màu đỏ trắng. Và tôi nghĩ đó là điều bình thường. Everton đã kết thúc mùa giải vô địch quốc gia kém Liverpool 2 điểm và rất quyết tâm phá hỏng bữa tiệc của đối thủ. Kenny không nói quá nhiều vì ông ấy cũng thi đấu. Ông ấy không hề thúc giục chúng tôi hay làm bất cứ thứ gì khác, mà chỉ nói, hãy nghe đây, các bạn vẫn chưa thực sự thi đấu hết sức, các bạn mới chỉ bị dẫn 1-0, hãy tưởng tượng điều gì sẽ thực sự đến khi bắt đầu thực sự thi đấu.
Ông ấy đã cố gắng mang lại sự tự tin cho chúng tôi khi bước ra sân và thi đấu bình thường. Và đó là điều chúng tôi đã thể hiện trong hiệp 2. Khi có bàn gỡ hòa, chúng tôi biết mình sẽ thắng. Liverpool trở thành đội bóng thứ 3 trong lịch sử giành cú đúp danh hiệu vô địch quốc gia và đoạt cúp quốc gia. Dalglish vẫn là huấn luyện viên kiêm cầu thủ duy nhất làm được điều này. Một lần nữa, lễ hội lại diễn ra. Thành tích của huấn luyện viên người Scotland đã mang đến niềm tự hào cho thành phố quê hương ông. Nhưng khát khao thành công vẫn cháy bỏng. Ông tiếp tục phát triển Liverpool và có những năm thập niên 80 đã chứng kiến đội bóng được ca ngợi là một trong những đội hình xuất sắc nhất mọi thời đại. Trung tâm của nó là John Barnes. Ông ấy có lẽ là cầu thủ bóng đá Liên hiệp Anh thông minh nhất mọi thời đại, vì Kenny không có nhiều khoảng trống, không có kỹ thuật đặc biệt, nhưng ông ấy thông minh đến mức có thể quan sát nhanh và suy nghĩ trước mọi người 2 bước. Danh hiệu vô địch quốc gia năm 1988 được bảo vệ dễ dàng và danh hiệu huấn luyện viên xuất sắc nhất năm lần thứ 2 liên tiếp được bổ sung vào bộ sưu tập của ông. Nhưng với Dalglish và Liverpool, giờ phút đen tối nhất vẫn chưa đến. Thảm họa Hillsborough năm 1989 đã cướp đi mạng sống của 96 fan Liverpool. Những tuần sau đó, bóng đá bị lãng quên. Câu lạc bộ Liverpool giữ tất cả các đám tang với Dalglish đóng vai trò chính. Cách ông ấy hành xử ở Hillsborough thật đáng khâm phục. Ông ấy đến viếng tất cả các đám tang. Kenny Dalglish không thể làm hơn được nữa với người dân Liverpool và các cổ động viên. Tất cả những người quan tâm tới bóng đá đều bị ảnh hưởng bởi Hillsborough, nhưng không bị ảnh hưởng tồi tệ bằng gia đình của họ. Họ là những người quan trọng nhất vào thời điểm đó, và cho đến ngày nay vẫn là những người quan trọng nhất. Liverpool tiếp tục giành FA Cup mùa giải đó. Dalglish đưa đội bóng lên đỉnh vinh quang từ ghế chỉ đạo. Vào tháng 5 năm 1990, trận cuối cùng trong sự nghiệp cầu thủ của ông đã chứng kiến Liverpool giành thêm một chức vô địch quốc gia nữa. Tuy nhiên, 9 tháng sau đó, Dalglish từ chức. Tôi biết, tháng 2 tới tôi cần phải nghỉ ngơi. Vì lợi ích của câu lạc bộ xứng đáng nhận được nhiều hơn thế. Gia tài của ông để lại tiếp tục truyền cảm hứng cho các thế hệ sau của Liverpool. Khi bạn mới 15 tuổi và được gặp một trong những huấn luyện viên và cầu thủ vĩ đại nhất mọi thời đại, và được ông ấy dành thời gian để nói chuyện với bạn và cha của bạn, ông ấy nói rằng thực sự muốn bạn chơi cho đội bóng, thì đó là một điều tuyệt vời. Thậm chí trong ngày ông ấy ra đi, tôi cũng không bao giờ quên. Có lẽ ông ấy đã có một ngày khó xử nhất trong đời khi ông rời Liverpool, vì ông ấy là vị vua ở Liverpool. Ông ấy vẫn còn thời gian đánh thức tôi dậy chiều hôm đó và nói, đừng lo lắng gì cả, cậu sẽ thành công ở Liverpool, họ hy vọng rất nhiều ở cậu. 8 tháng sau, Dalglish trở thành huấn luyện viên của Blackburn Rovers, đội bóng mà ông đã giúp giành chức vô địch giải Ngoại hạng năm 1995 tại Anfield. Ông cũng có khoảng thời gian dẫn dắt Newcastle và đội bóng cũ Celtic. Mặc dù vậy, chính tài năng trên sân bóng và những thành tích đạt được luôn sống mãi trong ký ức người hâm mộ. Hơn 300 bàn thắng ghi được trong hơn 800 trận đấu. Cầu thủ đầu tiên ghi được trên 100 bàn thắng ở cả Scotland và Anh. Cầu thủ khoác áo đội tuyển quốc gia Scotland nhiều nhất và cùng chia sẻ thành tích ghi bàn kỷ lục. Hơn 30 danh hiệu tập thể và cá nhân đủ nói lên tài năng của ông. Trong một cuộc thăm dò ý kiến gần đây trên website của câu lạc bộ, ông được bình chọn là huấn luyện viên vĩ đại nhất trong lịch sử của Liverpool. Ông ấy đã được công nhận, ông ấy là King Kenny. Ông ấy thực sự là một biểu tượng của lòng trung thành. Tôi cảm thấy rất tự hào vì được là đồng đội và trưởng thành cùng ông ấy. Tôi đã chơi bóng với một số cầu thủ vĩ đại ở Celtic, nhưng Kenny chắc chắn là đỉnh cao trong số đó. Một trong số những cầu thủ vĩ đại nhất của bóng đá Scotland và bóng đá thế giới. Ông ấy là cầu thủ số 1 mọi thời đại của Liverpool, vì thế theo quan điểm của tôi, ông ấy cũng là cầu thủ số 1 của Liên hiệp Anh. Diego Maradona, Michel Platini, tôi nghĩ Kenny Dalglish ở cùng đẳng cấp. Tôi cảm thấy may mắn vì được chơi bóng cho một số câu lạc bộ vĩ đại và làm việc với những đội bóng vĩ đại. Chúng tôi đã gặt hái được một số thành công lớn,
Và tôi nghĩ tất cả thành công đó trở nên ngọt ngào hơn vì những thất vọng. Nếu phải thay đổi điều gì đó, thì đó là những điều vượt khỏi tầm kiểm soát trong bóng đá, hoặc những gì đang diễn ra trên sân bóng. Và đó là Highsen và Hillsborough. Đó là hai thứ duy nhất mà tôi muốn thay đổi.